Xin kính chào quý cô chú, anh chị và các bạn rất thân mến. Làm nước mắm chay Trong veo luôn. Cách làm này thì nước mắm màu đẹp, không khác gì nước mắm mặn trong chai họ bán, và hương vị thì thơm ngon đậm đà. Trong món xào chao. Bây giờ thì cũng đã bước qua cái tháng chay là tháng 7. Thì hy vọng cái món rau muống xào chao này sẽ giúp cho các bạn ăn chay có thêm một món ăn mới. Đậu hũ làm theo cách mới này thì vừa đẹp lại thơm ngon. Chấm với nước tương kèm thêm một tí xíu ớt hoặc là muối tiêu sẽ rất ngon. Khi chiên lên ở bên ngoài sẽ giòn, bên trong thịt đậu hũ thì mềm. Cộng với lại cà rốt, miến tàu và nấm mèo. Thêm gia vị nữa đậm đà, ngon cực kỳ luôn. Đậu nành thì các bạn vo cho sạch đi, mình bóp mình chà cho sạch cái vỏ nào mà nó bong ra thì các bạn đãi đi, rồi sau đó chúng ta ngâm. Thì đây là đậu nành mình đã ngâm được 8 tiếng rồi nè. Bây giờ thì các bạn đem đi rửa xả sạch, sau đó chúng ta đem đậu đi xay nha. Hôm nay tôi dùng 1 kg đậu để làm đậu hũ. Thì với 1 kg đậu tôi đã lấy 12 lít nước để vắt ra được cái lượng sữa này đây nè. Thì sữa đậu nành thường sau khi vắt xong nó sẽ có những cái bọt các bạn hớt bỏ đi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đem sữa đi nấu. Mới nấu các bạn cứ để lửa lớn như thế này cho nhanh sôi. Tiếp theo tôi chia sẻ các bạn làm nước chua để kết tủa đậu hũ. Với 1 kg đậu tôi dùng ở đây 1,2 lít nước, 2 muỗng cà phê muối 15g. Cái muỗng cà phê này tôi múc hơi đầy thì 1 muỗng nó khoảng 8g. Và ở đây là 140g giấm, 12 muỗng canh như thế này. Khi nếm thử thì các bạn thấy vị mặn hơi nhẹ thôi và vị chua vừa phải là được. Đó, nồi sữa của chúng ta lúc này đã sôi rồi nè. Khi nồi sữa sôi thì các bạn dùng cái vá chúng ta đảo nha, đảo sát dưới đáy nồi để nó không bị xít ở dưới đáy nồi, và giảm lửa đi không thôi nó sẽ trào. Sữa đậu nành thì các bạn cần phải nấu cho nó chín kỹ, nấu 5 phút đi, nó chín kỹ nó mới đảm bảo được an toàn thực phẩm. Nãy giờ mình nấu đã được 5 phút rồi, bây giờ chúng ta sẽ giảm lửa và cho nước chua vô. Để lửa nhỏ thôi, mục đích để duy trì cái độ nóng đó các bạn. Nước chua tôi sẽ cho vô từ từ nha. Và tiếp tục tôi cứ thế cho vô từ từ. Thì cứ cho vô từ từ thôi, không nhất thiết là phải cho hết cái phần nước chua mình đã pha. Bởi vì nó còn phụ thuộc vào cái đậu mà các bạn mua và cái lượng sữa các bạn vắt ra nữa. Thì nếu như mà mình thấy nó kết tủa rồi thì mình ngưng, mình không cho thêm nước chua vào nữa. Cái phần nước chua mà hồi nãy tôi pha đã cho vào đây 1/2 rồi đó các bạn. Bây giờ sẽ đậy nắp lại để chờ. Trong 3 phút thì chúng ta sẽ mở nắp ra để kiểm tra. Lửa vẫn để nhỏ các bạn nhé. Lúc này cái nước sữa nó cũng đã có kết tủa nhẹ rồi nè. Ở gần đây thì nhìn thấy, không biết là các bạn nhìn qua màn hình thì có thấy rõ hay không. Bây giờ tiếp tục cho nước chua vào cái lượng nước chua còn lại vào. Đó, lúc này nó kết tủa nhiều hơn rồi nè. Đó, lúc này các bạn nhìn thấy nó kết tủa rất là nhanh, là nó thay đổi nhanh cực kỳ luôn nè. Đó. Có lẽ là hết cái ca này mình sẽ ngưng. Và mình sẽ kiểm tra lại cho các bạn xem coi cái lượng nước chua còn lại là bao nhiêu. Rồi, và bây giờ chúng ta tắt bếp đi và đậy nắp lại luôn nha. 3 đến 5 phút nữa, tùy theo cái lượng sữa nhiều hay ít nha. Thì cứ 3 phút các bạn mở nắp ra kiểm tra thử xem. Vậy là với 1 kg đậu và 12 lít nước tôi dùng hết 1 lít nước chua này các bạn. Pha 1,2 lít, nhưng bây giờ còn lại đây là coi như non 200 ml á. Thì các bạn, sau 3 phút nè. Sau 3 phút mình mở ra kiểm tra thì thấy cái nồi đậu hũ nó đã kết tủa được xong rồi nè, nước trong rồi nè. Bây giờ chúng ta đưa ra và lấy cái đậu hũ cho vào khuôn.
Các bạn ép cho ra bớt nước nha. 20g hạt nêm, 4 muỗng cà phê như thế này. 5g đường, 1 muỗng cà phê. 5g hành tím, 2 tép. 15g hành lá. 10g nấm mèo. 10g ở đây tôi tính là cái nấm khô này nha các bạn. Thì nấm mèo các bạn ngâm nước cho mềm, sau đó lấy nước ấm rửa lại cho nó không có cái mùi hôi á, và chúng ta xắt hạt lựu nhỏ nhỏ như thế này. 20g miến. Miến thì tôi dùng nước sôi để trụng, các bạn vớt ra liền thì sợi miến nó sẽ mềm, và xắt nhỏ nhỏ khoảng cỡ phân rưỡi 2 phân ha. Cuối cùng là cà rốt, ở đây tôi có 50g. Các bạn cho cà rốt thôi, rồi chúng ta nấu sôi 1 phút thì đem vớt nó ra. Chảo nóng rồi thì cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Hành thơm rồi thì các bạn cho cà rốt luôn. Tiếp đến là nấm mèo, các bạn cũng đảo đều lên luôn nha. Tiếp theo là hạt nêm, tôi dùng 1 muỗng cà phê, 5g và 5g đường, 1 muỗng cà phê. Khi mà đã thấm gia vị rồi thì các bạn bắt đầu cho miến vô nha, cho miến vô đảo đều lên. Cho hành lá vào để giữ cho cái màu xanh của hành lá được xanh đẹp đó, thì các bạn tắt bếp để cho vô, đảo đều lên nữa là xong. Lúc này thì chúng ta cho hết cái phần hạt nêm hồi nãy vô là 15g á. Lúc đầu là 20g, mình đã sử dụng hết 5g để xào rồi. Tiếp theo thì chúng ta cho cái phần cà rốt, nấm mèo và miến xào vào đây, trộn đều lên. Công đoạn này thì cứ nhanh tay lên, bởi vì nếu mà nó giữ được cái độ nóng thì nó mới dễ chắc đậu hũ, nó mới đẹp, nó mới mịn. Sau khi trộn đều rồi thì các bạn làm cho nó đều ra nha, đàn cho nó đều ra, vừa đàn vừa ấn nhẹ nhẹ để cho nó dễ xuống này. Và chúng ta tiếp tục cặp lại, dùng cái tấm đè này ép nó xuống. Các bạn dùng sức ấn vừa phải nha, để cho cái nước nó chảy ra và nó có cái độ ép ấy, thì cái đậu hũ nó dè nén xuống nó mới đẹp, nó mới mịn cái mặt. Miếng đè này chỉ để 10 phút thôi rồi các bạn lấy ra nha. Còn đậu hũ thì để thêm 1 lát nữa cho nó nguội bớt rồi mình đưa ra mình cắt, nó sẽ dễ hơn. Wow, đẹp quá. Đậu hũ làm theo cách mới này thì vừa đẹp lại thơm ngon. Khi chiên lên ở bên ngoài sẽ giòn, bên trong thịt đậu hũ thì mềm, cộng với lại cà rốt, miến tàu và nấm mèo, thêm gia vị nữa đậm đà, ngon cực kỳ luôn. Video làm đậu hũ theo cách mới của mình đến đây cũng đã hoàn thành. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Làm nước mắm chay không khác gì nước mắm mặn trong chai họ bán. Tôi sẽ dùng 1 trái thơm lớn, khi gọt vỏ rồi cân được 600g. Dùng nước dừa tươi để nấu thì cái nước mắm nó sẽ thơm ngon. Có thể thay thế bằng nước lọc á. Và tôi dùng 1,2 lít nước dừa tươi. Dùng 60g đường để làm màu caramel. Lúc đầu các bạn cứ để lửa lớn, nhưng mà một chút nữa chúng ta sẽ giảm đi. Bây giờ cái mặt đường nó bắt đầu đang tan chảy ra rồi, các bạn giảm lửa xuống nhé. Lắc hoặc xoay. Các bạn nhìn thấy nước nó đang chuyển qua cái màu hơi nâu hơi vàng rồi đấy. Nó chuyển qua từng cái giai đoạn luôn. Bây giờ thì đường đã tan hết rồi và sắp sửa nó sủi, nó sôi lên này các bạn. Đó, các bạn nhìn thấy nó đang sôi lên, đang tan rồi đó. Các bạn chờ cho nó sôi thêm một chút nữa thì chúng ta sẽ cho nước dừa vô.
Cho nước dừa vào thì các bạn tăng lửa lên cho lớn cho nó sôi trở lại. Cho hết 1,2 lít nước dừa vào đây luôn. Đồng thời cho vào đây 120g muối hạt. Các bạn có thể dùng muối bọt cũng được, nhưng mà không nên dùng muối iốt vì muối iốt rất là mặn. 15g bột ngọt, thêm 30g đường. Thì nếu như mà các bạn không dùng bột ngọt, các bạn có thể tăng cái lượng đường này lên 60g. Và bây giờ thì các bạn cho thơm vào nhé. Đó, sẽ cho hết vào đây một trái thơm luôn. Các bạn lựa cái trái thơm chín ấy, cho nó ngọt nha. Nó hơi chua chua chút cũng không sao. Và các bạn nấu cho nó sôi nhỏ lửa trong 1 tiếng nha. Thì cái lượng nấu càng nhiều thì cái thời gian nấu càng lâu. Nếu như mà các bạn làm nửa số này thôi, cái thời gian nó sẽ ngắn lại. Bây giờ cái nước mắm chúng ta nấu nó sôi trở lại rồi nè, thì các bạn vớt bọt này đi nhé. Rồi các bạn đậy nắp lại và chúng ta để lửa nhỏ cho sôi liu riu. Đậy nắp hé hé thôi nhé. Thưa các bạn, cái nồi nước mắm mình nấu sôi nhỏ lửa như thế này nãy giờ cũng được 1 tiếng rồi nè. Bây giờ các bạn nhìn thấy cái miếng thơm nó ngót lại đó. Mình phải nấu cho cái miếng thơm nó ngót như thế này mới được nè. Các bạn nhìn thấy cái nước mắm chay cái màu đẹp chưa nè, trong veo luôn. Và như vậy là nước mắm chay cũng đã xong rồi đó. Chúc các bạn thành công nha. Và bây giờ thì các bạn đem ra lược bỏ thơm đi. Chúng ta sẽ lấy cái nước mắm. Các bạn nhìn cái miếng thơm mình nấu á, nó đậm sậm màu, nó ngót lại như này nè. Thì cái thời gian nấu 1 tiếng như vậy sẽ giúp cho nó tiết ra cái chất thơm á, cái nước mắm nó ngon hơn. Đồng thời cái việc bảo quản nước mắm á, mình sẽ để được lâu hơn, nó an toàn hơn ha. Thì với cái lượng mà mình vừa mới nấu xong thì ra được 1 lít già chút xíu, coi như là 1 lít nước mắm á các bạn. Thưa các bạn, đây là nước mắm chay tự nấu bằng nước dừa tươi và trái thơm, cho nên không có chất bảo quản. Thì các bạn cần phải bảo quản ở trong ngăn mát tủ lạnh để ăn dần, ăn đến khi nào hết thì thôi. Thơm lắm á các bạn. Mà các bạn nhìn thấy cái màu nó đâu có thua gì nước mắm mà mình mua ở trong chai người ta bán đâu ha. Và như vậy là nước mắm chay cũng đã xong rồi đó. Chúc các bạn thành công nha. Rau muống xào, có nhiều loại rau muống xào tỏi, nhưng mà hôm nay tôi muốn chia sẻ với các bạn rau muống xào chao. Thì hy vọng cái món rau muống xào chao này sẽ giúp cho các bạn ăn chay có thêm một món ăn mới. Ở đây tôi có 400g rau muống đã làm sạch và rửa rồi để ráo rồi nè. Những cái gia vị đi kèm thì rau muống xào chao, ở đây tôi có 2 miếng chao và một chút nước là 30g, 1 muỗng cà phê đường 5g, một chút bột ngọt 1g và 1 muỗng cà phê dầu hào 5g, dầu hào của Maggi ha. Có 10g muối để một lát luộc sơ qua cái rau muống. Và kế đến đó là tỏi. Ở đây tôi có 6 tép tỏi 30g. Trong muống xào thì tỏi các bạn không cần phải băm nhuyễn, đập dập bẻ ra là được rồi. Để chuẩn bị xào thì chúng ta sẽ đập tỏi trước, và tiếp theo thì sẽ đi trần cái rau muống. Rau muống trước khi trần thì các bạn vặn nó ra chứ không có cắt nhé. Và cái phần ngọn thì tôi để riêng, một lát nữa sẽ cho vào sau. Cái công việc vặn này nó sẽ giúp cho cái cọng rau muống nó mềm và nó thấm cái gia vị. Cái nước mà chuẩn bị để luộc rau thì tôi đã chuẩn bị nó đã sôi rồi nè, và lửa các bạn để lớn nha. Chúng ta cho nhiều nước vào trong này thì cái rau nó sẽ xanh. Nước sôi rồi, bây giờ cho vào đây 10g muối nè các bạn. Và thêm vào đây khoảng 1-2 muỗng canh dầu ăn sẽ giúp cho cái rau nó bóng mướt và nó xanh. Các bạn cho nó phần cọng lớn hơn trước nè. Bây giờ nước nó sôi chảy rồi thì tôi sẽ vớt nó qua cái thau nước đá nhé. Sau khi mà rau nó đã nguội rồi thì các bạn vớt ra và chúng ta để cho ráo. Trước khi xào rau thì tôi sẽ cho vào đây 5g đường, 1 muỗng cà phê, một chút bột ngọt. Các bạn bắt chảo và bật lửa lên nhé, để cho chảo nóng rồi thì sẽ cho vào đây khoảng 4 muỗng canh dầu ăn. Cho vào đây 1/2 cái số tỏi này. Các bạn xào qua cho tỏi thơm lên rồi cho chao vào đây.
Để lửa vừa thôi các bạn xào chao cho thơm nhé. Chao thơm rồi thì các bạn vặn lửa lớn lên và chúng ta sẽ cho cái rau vào đây và xào lên. Đảo đều lên cho thấm gia vị cũng như là chao. Đó, bây giờ các bạn nhìn thấy chao nó bám quanh vào cái cọng rau muống á, nó bóng và nó trắng nhìn ngon quá nè. Giờ thì các bạn có thể nếm lại xem đã vừa ăn hay chưa, mà cho vào đây 5 gram dầu hào, 1 muỗng cà phê, và cái phần tỏi hồi nãy còn đó các bạn cho vào hết luôn. Dầu hào cho vào đây sẽ giúp cho cái rau muống nó thơm hơn và nó bóng mướt, nó ngon hơn nhé các bạn. Và nếu không có thì cũng có thể bỏ qua bước này. Bây giờ đã rất là thơm rồi và nó cũng đã chín rồi, thấm vào đây rồi. Các bạn tắt bếp và chúng ta cho ra dĩa luôn nha. Cái vị béo của chao á, nó vừa ăn và là cùng hòa quyện cùng với một chút đường, nó làm cho cái vị chao nó không có còn mặn gắt nữa. Nếu như mà các bạn không thích ăn bột ngọt thì có thể cũng không bỏ vô. Thì hy vọng cái món rau muống xào chao này sẽ giúp cho các bạn ăn chay có thêm một món ăn mới. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ kênh Món Ngon Mẹ Nấu. Cảm ơn các bạn nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.